Cả nước ghi nhận 12.029 ca COVID-19, Đắk Nông bổ sung 18.545 F0. Ngày 21 tháng 4, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 12.029 ca COVID-19. Tại Hà Nội, ca mắc mới trong ngày giảm xuống dưới 1.000 trường hợp. Tính từ 16 giờ ngày 20 tháng 4 đến 16 giờ ngày 21 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.029 ca nhiễm mới, giảm 1.242 ca so với ngày trước đó tại 59 tỉnh, thành phố, trong đó có 9.074 F0 cộng đồng. Tại Hà Nội, số mắc mới trong ngày giảm còn 986 ca, tiếp đó là Phú Thọ 836, Quảng Ninh 550, Bắc Giang 550, Nghệ An 511, Yên Bái 487, Hải Dương 484, Vĩnh Phúc 414, Gia Lai 393, Tuyên Quang 383, Đắk Lắk 375, Lào Cai 373, Thái Nguyên 339, Bắc Kạn 331, Thái Bình 279, Đắk Nông 277, Quảng Bình 274, Bắc Ninh 243, Hưng Yên 240, Nam Định 229, Cao Bằng 210, Ninh Bình 207, Đà Nẵng 204, Lạng Sơn 198, Lâm Đồng 194, Bà Rịa, Vũng Tàu 193, Hà Giang 181, Quảng Trị 160, Lai Châu 156, Hà Nam 155, Hà Tĩnh 154, Hòa Bình 150, Tây Ninh 100, Quảng Nam 99, Điện Biên 97, Bình Phước 96, Thành phố Hồ Chí Minh 94, Bình Định 93, Vĩnh Long 89, Bình Dương 79, Bến Tre 77, Quảng Ngãi 68, Cà Mau 65, Thanh Hóa 64, Phú Yên 61, Long An 36, Đồng Tháp 33, Khánh Hòa 32, Bình Thuận 29, Thừa Thiên Huế 27, Bạc Liêu 22, An Giang 14, Trà Vinh 10, Kiên Giang 6, Đồng Nai 5, Kon Tum 5, Hậu Giang 5, Cần Thơ 4, Tiền Giang 3. Ngày 21 tháng 4 năm 2022, Sở Y tế Đắk Nông đăng ký bổ sung 18.545 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Gia Lai, -168, Sơn La, -163, Vĩnh Phúc, -104, các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Hải Dương, +140, Đắk Nông, +105, Đà Nẵng, +75. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 14.860 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.533.164 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 106.490 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.525.416 ca, trong đó có 9.074.110 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.537.814, Thành phố Hồ Chí Minh 607.793, Nghệ An 478.198, Bình Dương 383.101, Bắc Giang 382.069. Về tình hình điều trị, trong ngày có 8.693 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 9.076.927 ca. Số bệnh nhân đang thở oxy là 826 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 602 ca, thở oxy dòng cao HFNC 98 ca, thở máy không xâm lấn 28 ca, thở máy xâm lấn 96 ca, ECMO 2 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 20 tháng 4 đến 17 giờ 30 phút ngày 21 tháng 4 ghi nhận 9 ca tử vong tại Đồng Nai 2, Đắk Lắk 1, Kiên Giang 1, Lâm Đồng 1, Sóc Trăng 1, Tây Ninh 1, Trà Vinh 1, Vĩnh Long 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 13 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.991 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm, xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 20 tháng 4 có 452.228 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm, như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 210.560.185 liều, trong đó đã có 126.829 trẻ từ 5 đến 11 tuổi được tiêm mũi 1.
Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo các địa phương tiêm mũi 2 cho trẻ em từ 12 đến 18 tuổi trong tháng 4, hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trong quý 2 và xây dựng kế hoạch tiêm mũi 4 cho đối tượng cần tiêm chủng.